Ok, hello xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay lại với channel Polar Boys TV. Đổi tên rồi, tụi mình đã suy nghĩ rất lâu rất dài và tụi mình đã đổi ra Polar Boys Televisional. Tên ngắn là Polar Boys Television. Ngắn nữa là Polar Boys TV. Còn ghi tắt là PB TV. Nó móc ra đường, nếu mà gặp tụi mình thì cứ gọi tụi mình là Polar Boy Calvin. Justin. Mình có nên đổi tên không ta? Mình biết khi những người ca sĩ Việt Nam hoặc là những người nổi tiếng Việt Nam không có giữ cái tên Việt của người ta mà tên đổi tên tiếng Anh hoặc là giống như là một cái tên gì đó để nó đặc biệt hơn, nên tụi mình có nên đổi tên không ta? Mình thì ở bên Mỹ, mình vẫn giữ cái tên Việt. Bạn bè rồi kêu bằng Nam với Huy thôi, cho nên không biết Mà không sao, kệ. Mình sẽ làm tên sao? Vẫn đang suy nghĩ. Mình hơi bị thích cái tên của mình. Nam á. Yeah. Huy thì thích. Chắc mình Việt Nam là có cả đông Huy, nhưng mà bên đây là cũng ít gặp một cái đứa Huy nào. Một trong một. But hôm nay là mình sẽ react tới lái máy bay Bingo. Ok, trước giờ Huy không hiểu lái máy bay nghĩa là gì, mình đã giải thích. Mình giải thích lại cho các bạn nghe. Nam dạy Huy là lái máy bay, ý nghĩ không phải là lái cái máy bay, nhưng mà mình đi cua máy bay già hay là mấy người lớn tuổi hơn mình. Đại khái vậy. Đúng, chính xác. Người ta gọi là lái máy bay bà già. Huy thì sao không lái một máy bay nào bà già hết, nhưng you don't know. Maybe She Poo is 26. But is that là bà già? Yeah. Vì miễn sao người ta lớn tuổi hơn mình. Vì máy bay nó là lái cũng được chứ. Cũng được. Có license chưa? Bữa nào đi tập hả? Ok, mình thì được cấp license rồi nên mình muốn bay nào cũng được hết. Ngô Thành Vân. Ok. Mỹ Tâm. Và ok. một điều nữa các bạn, mình sẽ cố gắng tháng 2 này là sẽ post một cái video mỗi ngày, ít nhất một lần, có thể có khi sẽ 2 cái. Nên tháng này 28 ngày 29 ngày các bạn sẽ có được ít nhất 29 video, hứa luôn. Và tụi mình sẽ cố gắng làm thêm những video có nội dung khác nữa, thể loại khác. Chưa biết làm gì hết, nhưng mà tụi mình có một cái list của video mà tụi mình muốn làm, nên có thể lên tháng này các bạn sẽ có rất nhiều thể loại khác nhau. Và mình mong muốn các bạn sẽ enjoy hết những cái video mình bỏ ra. Ok. Nói chuyện xong rồi, bây giờ sẽ react lái máy bay Bingo trong cái reaction mà của Bích Phương trước nghe rất là hay nên mình hơi bị excited. We're already. Okay. Let's go back real quick. Okay. Man. Mấy đứa này nè, đôi khi mình không biết tại sao nó muốn mình xem mấy cái video này nhiều dữ vậy. Cứ anh ơi, Bingo lái máy bay đi. Yeah, mà cũng không phải chỉ một đứa nói, cái đống đứa nói xong rồi cái đống đứa like. Hiểu rồi. Các bạn hiểu tụi mình, bây giờ mình hiểu các bạn. Mình không biết lúc mà mình xem cái video mình không biết mình sẽ xem gì hết, tự nhiên lên cái là mình hiểu. Thiệt là mấy Việt Nam dễ ghê. Ok. Em muốn lái chị. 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 Fucking gay, chỉ bao nhiêu tuổi em vẫn muốn lái chị. Vẫn cô đơn một mình em sẽ lái chị. Wow. Đừng có ngại gì, đến đây để em lái chị. Cho người ta biết luôn. Lady cặn với nàng một ly cho quen mặt. Phải xưng hô tên nào đây, người đẹp hay gọi tên thật. Mấy con nàng chân dài mọi khi. Damn, bro, look at that tattoo on his neck. Whoa, look at all the diamonds. Yeah. Kim cương không? Diamonds kêu kim cương.
Hộp xoàn hay kim cương. Muốn mình sẽ mua cái giống vậy. Ngay đây. Em muốn lấy chị. Cho mình biết luôn. Em muốn lấy chị. Em muốn gì em? Em muốn lấy chị. Vậy là nếu mà mình về Việt Nam đúng không? Xong có một cô gái nào đó đi tầm 25 tuổi trở lên, giống chị Phu hay gì đó. Em muốn lấy chị. Em không care. Khi anh vẫn tay họ đi với em, anh xin tình nguyện thêm một chỗ để em sử dụng free mỗi đêm. Đùa đấy, anh biết em là ai mà. Anh đùa đấy, ai mà. Thả tim. Cô vấn ai mà. Cô vấn ai à? Về nhà, tìm fly. Hơn bao nhiêu tuổi, không tính vấn đề. Em có muốn test thông tin để anh dẫn về. Và ta còn chạy. Mình cô chắc bao nhiêu tuổi rồi? Ai cũng em ăn được cả Không biết nữa. em muốn Hold nói on, go back to this man. That went hard one. Fly. Hơn bao nhiêu tuổi, không tính vấn đề. Em có muốn test thông tin để anh dẫn về. Và ta còn chạy em sẽ gọi anh là bố đỡ phải ai cũng em ăn được cả lô lẫn đề. Em muốn nói gì, không cần nói gì. Anh chậm dần để em cứ làm khỏi đi. Em bị cắm sừng và dần đã bỏ em đi. Em quên thằng đó đi. Mà ta cũng ba thì cũng đâu phải trẻ con. Dù nhìn mặt anh có vẻ non, anh cứ thấy sách 30. Oh, hình như 21 hả? 18 cộng 3. 21. Hơi bị nhanh xíu. Nhưng mà, hey, ok, để mình sẽ nói gì mình suy nghĩ sau bạn. Phút trong lần đầu và lần sau thì cũng chẳng lòng đầu tiên có thể hơn. Vẫn là con gái đã qua một đời chồng. Gần đầu một gái sẽ đưa em về phòng. Cho cả đời chờ ở trong nhà anh đâu có đêm nay em sẽ được biết tên nó gọi là phi công. Em muốn lái chị. Em muốn lấy chị. Em muốn lấy chị. Em muốn lái chị. Em muốn lái chị. Em muốn lái chị. Ôi lại Swaley. Em muốn lái chị. Em muốn lái chị. Fucking care chỉ bao nhiêu tuổi em vẫn muốn lái chị. Vẫn cô đơn một mình em sẽ lái chị. Đừng có ngại gì đến đây để em lái chị. Hít từng vài ba like rồi cùng nhau bay sang bên Dubai. Hôn lên sau tai mình mê từ sau vai. Một em và mi cong thêm cả like chắc chắn là mây dài. Sau đêm này chuyện lái máy bay bà già. Bằng cơ trưởng được cấp từ cục hàng không quốc gia. Sẵn sàng đưa nàng lên đỉnh Olympia. Anh có tiền là em lên bậc. Mình go. Em nói với anh là em thích. Hiko. Diện anh em này đi em ơi. Ơi. Lúc anh đưa tay vô bên trong là nước em dân gian như mình. Xăng mình có đông, hộp xoàn nhiều. Quay lưng nhau nhốn đi em. Có bao nhiêu anh cũng sẽ cho em hết. Tính ra em là người em muốn lái chị. Em muốn lấy Ông bị đa cả. Em muốn lái chị. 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 Hello. Ready? Em muốn lái chị. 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 Vừa mới gặp lần đầu tiên em đã muốn lái chị. Fucking care chỉ bao nhiêu tuổi em vẫn muốn lái chị. Vẫn cô đơn một mình em sẽ lái chị. Em muốn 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 lái chị. There's adlibs. Em muốn lái chị. Em muốn lái chị. Em muốn lái chị. Let's go. Mình go ahead of his time. Cái này ra hồi nào? October, tháng 10 ha. Tháng 10, 29, ok. Okidoki. Em muốn gì? Em muốn lái chị. Ok. Mình go. Ok, các bạn ready chưa? Suy nghĩ. Nói đi. Phải suy nghĩ mình nói coi cái gì, mình nói nghe cái gì. Coi hơi bị. That was a lot. That was a lot. Yeah. Ok. Khá hay. Oh, wow. Yeah. Oh. Có nhiều chuyện đang Wow. going on right here. Mình mới xem một cái video rất là thơ ngây, rất là như tình yêu rất là tình yêu cấp 3 rất là thơ ngây. Nếu mà ai mà lần đầu tới đây là cái video trước này á là mình đã mới react. Chàng trai viết lên cây. Yeah, còn bây giờ tiện đổ qua cái này. Đổ qua lái máy bay. Wow, hơi bị nhanh. Nhưng mà cái bài này rất cool. Mình Huy thấy rất là hay. Theo Huy thì tại vì nó hơi tự giống như mấy người rapper bên Mỹ hơn, mà cái đó là Huy quen hơn. Mà I don't know, it was cool. Thì suy nghĩ của mình. Mình với Mingo có thể là best friend được á. Cái cách suy nghĩ giống nhau. Rất giống. Man, không biết nói sao nữa ta. Các bạn cứ lên đây thấy tụi mình.
react vô mấy cái bài này. Rất cute, rất là dễ thương, rất là đáng yêu. Nhưng mà trong đầu của mình suy nghĩ giống y chang gì nữa. Nói mà rất cool. Even Cool chứ. cái giọng rap cool. Tại Quy không hiểu lyrics thôi, nhưng mà cái lyrics nó rất là Cái này thì dễ hiểu hơn. rất là có nhiều thứ mà very explicit, which I love it. I love it. Thì Và mình thích mấy cái ad-libs. Các bạn chắc không hiểu cái đó là gì, nhưng Nghe thích không? giống như khi mà rap một cái câu á, xong rồi trong cái beat thì ở cái cuối nó có như mấy cái tiếng nhỏ giống như là yeah. Yeah. Yeah, those are cool. Ok, thì cái bài hát này rất hay. Mình thì không có xa lạ gì hết những chuyện mà mình còn mới rap. Thì mình đã nói rồi trước khi video này start, mình đã nói là mình đã có bằng cấp, có license rồi. Mình thì nói chung cấp cánh khi nào cũng được. Mình là pilot, phi công rồi, rất là nhiều kinh nghiệm. Ok, mình nhớ rồi. Đừng ghét mình sau video này chứ. Chết, nói gì riết ai cũng nghĩ mình đểu hết trơn. Ai biểu nói thì nhiều. Không sao. Nhưng mà cảm ơn các bạn rất nhiều nha. Cái video này mình hiểu tại sao các bạn muốn mình xem. Mấy thằng này đứa nào mình đang bỏ mấy cái này lên á. Hèn gì mình mới react một bài thôi, mình nói ô Bingo hay, rồi xong mình nói là ô mình thích mấy bài này. Lại mấy bài xem right now. Mấy anh phải còn coi cái này. Rồi. Yeah. Nếu biết gì thêm thì cứ bỏ lên đi nha. Cái giống tự giống vậy thì cứ comment ok. Cái video này, cái lyrics dễ bị stuck trong đầu mình. Em muốn lái chị. Mình nghĩ là nếu mà khi lần đầu tiên mình gặp Chipu. Hai em muốn gì? Hai em. Chị là Chipu. Em tên gì? Em tên là Huy. Em muốn gì? Em muốn lái chị. Chết. Mà em không hiểu từ đó là gì mà em nghe nó thằng Bingo nói vậy nè. Đúng rồi. Tôi giả bộ như mình không biết tiếng gì hết. Em muốn lái chị. You say what? Ok, cái video, cái camera của tụi mình sắp bị overheat nên tụi mình phải đi đây. Nhưng mà cảm ơn các bạn đã xem video này nha. Cảm ơn các bạn đã gợi ý cái bài này. Có thể là tụi mình sẽ đi xem lại, xem tiếp, xem qua, xem tới. Để mình học hỏi đúng không? Vì phải còn học tiếng Việt cho nên cái này là một cái cách rất là hay để mình học. Nó xạo, nó muốn học để nó biết cách làm phi công. Ok, cảm ơn các bạn nhiều nha. Bye bye. Yeah.